ai thiệt thòi hơn sau vụ ly hôn của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong? Kết quả thật bất ngờ, từ sự ủng hộ rộng rãi trên mạng đến tranh cãi, tại sao hình ảnh nữ thần truyền cảm hứng của Triệu Lệ Dĩnh lại sụp đổ? Tuy nhiên, Phùng Thiệu Phong đã xoay chuyển tình thế nhờ kỹ năng nuôi dạy con chu đáo. Sự đảo ngược danh tiếng ngoạn mục nhất trong ngành giải trí này cho thấy tiêu chuẩn kép của công chúng khi ngày càng khắt khe với các ngôi sao nữ. Nói về chuyện chia tay trong ngành giải trí, diễn biến sau đó của cặp đôi Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong thực sự gây sốc. Khi cả hai chính thức tuyên bố ly hôn, cư dân mạng đã ủng hộ Triệu Lệ Dĩnh một cách áp đảo, cho rằng Phùng Thiệu Phong là một người đàn ông không đáng tin cậy. Ai có thể ngờ rằng chỉ vài năm sau, tình hình lại thay đổi 180 độ. Phùng Thiệu Phong, người từng bị chỉ trích nặng nề, giờ đây lại bị cư dân mạng thương hại, trong khi Triệu Lệ Dĩnh, người từng được mệnh danh là nữ thần truyền cảm hứng, lại vướng vào vòng xoáy tranh cãi chưa từng có. Câu chuyện này phải bắt đầu từ đầu. Giai đoạn đầu của ly hôn, dư luận áp đảo. Vào thời điểm đó năm 2021, hai người vừa mới ly hôn và toàn bộ Internet tràn ngập những lời lên tiếng bênh vực Triệu Lệ Dĩnh. Ai cũng nghĩ Triệu Lệ Dĩnh là một người phụ nữ chăm chỉ, diễn xuất đỉnh cao và chuyên nghiệp, nhưng Phùng Thiệu Phong chắc hẳn không hề trân trọng cô ấy. Nghĩ mà xem, lúc họ kết hôn, thậm chí còn chưa tổ chức hôn lễ đàng hoàng, chỉ lấy được giấy đăng ký kết hôn. Chuyện này sao có thể không khiến người ta suy nghĩ quá nhiều chứ? Vào thời điểm đó, Triệu Lệ Dĩnh thực sự có thể được miêu tả là một người chiến thắng trong cuộc sống. Cô đã giành được giải thưởng Phi Thiên và giải thưởng Bách Hoa. Khả năng diễn xuất của cô được công nhận và hình ảnh người phụ nữ độc lập của cô đã được khẳng định vững chắc. Người hâm mộ nói rằng việc ly hôn là một sự giải thoát, cho phép cô cuối cùng tập trung vào sự nghiệp của mình. Còn Phùng Thiệu Phong thì sao? Anh gần như biến mất khỏi tầm mắt công chúng trong suốt thời gian đó, và mỗi khi xuất hiện, anh lại bị cư dân mạng chế giễu. Những cái mác như vô dụng, vô trách nhiệm, đồ cặn bã liên tục được gán cho anh. Nhưng mọi thứ đều không thể đoán trước và thay đổi theo thời gian. Bước ngoặt, vụ bê bối của Triệu Đức Ân đã thay đổi tất cả. Năm ngoái, mọi thứ bắt đầu trở nên không ổn. Đầu tiên, đạo diễn Triệu Đức Ân bất ngờ xuất hiện và bị đồn là đang hẹn hò với Triệu Lệ Dĩnh. Ban đầu, mọi người đều nghĩ là giả. Dù sao thì, người nổi tiếng cũng thường xuyên có tin đồn. Nhưng lần này, người tung tin lại đưa ra tình tiết cụ thể. Hai người cùng nhau chăm sóc con cái, cùng nhau ra ngoài, thậm chí Triệu Đức Ân còn có thể ra vào nhà Triệu Lệ Dĩnh. Những chi tiết này nghe rất chân thực, không hề bịa đặt. Quan trọng hơn, hoàn cảnh của Triệu Đức Anh có phần đáng lo ngại. Tin đồn lan truyền trên mạng rằng anh là người Myanmar và một số thành viên trong gia đình anh bị tình nghi phạm tội. Mặc dù sự thật của những tin đồn này vẫn chưa rõ ràng, cư dân mạng bắt đầu đặt câu hỏi về phán đoán của Triệu Lệ Dĩnh. Có người bình luận trên mạng, một người là Phùng Thiệu Phong, người kia là Triệu Đức Ân. Quan điểm về đàn ông của người phụ nữ này thật đáng lo ngại. Điều khó chịu nhất là câu nói, đệt mẹ mày, của Triệu Lệ Dĩnh khi cô lên tiếng làm rõ vụ bê bối. Vốn dĩ việc làm rõ xì căng đan là điều tốt, nhưng thái độ của cô lại quá thẳng thừng, thiếu tinh tế. Cư dân mạng lập tức bùng nổ, chỉ trích cô là kẻ thô lỗ, kém thông minh cảm xúc, ăn nói tục tĩu. Đột nhiên, hình tượng tốt đẹp mà Triệu Lệ Dĩnh dày công xây dựng sụp đổ. Ngay cả những người qua đường vốn ủng hộ cô cũng bắt đầu dao động, tự hỏi tại sao cô lại có thể nói như vậy. Kỹ năng diễn xuất bị đặt câu hỏi, giọt nước tràn ly, trời không bao giờ mưa nhưng vẫn đổ mưa như chút nước. Đúng lúc mọi người đang bàn tán về nhân vật Triệu Lệ Dĩnh thì bộ phim Giang Nguyên Lang ra mắt. Trong phim, Triệu Lệ Dĩnh và Dương Mịch cùng diễn xuất trên một sân khấu, và kết quả khiến mọi người bất ngờ. Sau khi xem phim, khán giả đều khen ngợi khả năng diễn xuất của Dương Mịch. Diễn xuất luôn là niềm tự hào lớn nhất của Triệu Lệ Dĩnh. Từ Hoa Du Ký đến Anh Có Biết, cô đều dựa vào kỹ năng diễn xuất vững chắc của mình để đạt được vị trí như ngày hôm nay. Nhưng lần này, cô lại bất ngờ bị Dương Mịch lấn át. Điều đáng nói hơn nữa là trong thời gian quảng bá, Dương Mịch chạy khắp nơi và tích cực hợp tác quảng bá, nhưng Triệu Lệ Dĩnh lại không xuất hiện, thậm chí còn không được bước lên thảm đỏ. Cư dân mạng bắt đầu bình luận, người này đang bị cuốn theo à? Anh ta nghĩ mình vĩ đại chỉ vì giành được một vài giải thưởng sao? Sự trở lại của Phùng Thiệu Phong, đúng lúc Triệu Lệ Dĩnh vướng vào tranh cãi, Phùng Thiệu Phong lặng lẽ, lật mặt.
Một số cư dân mạng đã đào lại một đoạn video của anh trong một cuộc phỏng vấn cũ. Trong đó anh nói với vẻ mặt bối rối, đôi khi anh không biết em có thích anh và muốn ở bên anh không, hay em muốn ở bên anh vì em muốn kết hôn. Lời này vừa thốt ra, tâm lý cư dân mạng liền thay đổi. Mọi người đột nhiên cảm thấy người đàn ông này có vẻ rất ủy khuất, có lẽ vấn đề hôn nhân năm đó không hoàn toàn là lỗi của anh ta. Cùng với một số chi tiết mà chúng ta thấy trong cuộc sống hàng ngày, Phùng Thiệu Phong rất chu đáo trong việc chăm sóc con cái và có vẻ là một người cha tốt. Ấn tượng của cư dân mạng về anh bắt đầu được cải thiện. Cách đây không lâu, Phùng Thiệu Phong bị chụp ảnh đang ăn tối cùng một cô gái trẻ, trông hai người khá thân mật. Theo lý mà nói, một nam minh tinh đã ly hôn mà vướng vào scandal chắc chắn sẽ bị chỉ trích nặng nề. Nhưng lần này, phần bình luận lại tràn ngập lời chúc phúc, mong anh ấy tìm được người thực sự yêu thương mình, một người đàn ông tốt như vậy xứng đáng được trân trọng. Thái độ này hoàn toàn khác với phản ứng trước bê bối của Triệu Lệ Dĩnh. Những lý do cơ bản, rốt cuộc, tại sao sự đảo ngược như vậy lại xảy ra? Tôi nghĩ có một số lý do. Đầu tiên là vấn đề kỳ vọng. Ban đầu, mọi người kỳ vọng quá cao vào Triệu Lệ Dĩnh, coi cô như một nữ thần hoàn hảo. Nhưng khi cô bộc lộ những khía cạnh chưa hoàn hảo, sự thất vọng lại càng thêm sâu sắc. Yếu tố thứ hai là sự thay đổi trong thái độ xã hội. Giới trẻ ngày nay có cái nhìn phức tạp hơn về khái niệm phụ nữ độc lập. Nếu một người phụ nữ hoàn toàn bỏ bê gia đình vì sự nghiệp, mọi người sẽ thấy có điều gì đó không ổn. Thứ ba là theo đuổi tính chân thực. Cư dân mạng hiện nay ưa chuộng những ngôi sao có vẻ ngoài chân thực và có khuyết điểm, hơn là những thần tượng được tô vẽ quá hoàn hảo. Hình ảnh có phần vụng về nhưng chân thành của Phùng Thiệu Phong khiến anh dễ được yêu mến hơn. Sự thật tàn khốc của ngành công nghiệp giải trí, sự việc này thực sự phản ánh một thực tế tàn khốc trong ngành giải trí. Sở thích của công chúng rất thất thường, và người được yêu thích hôm nay có thể là kẻ bị ruồng bỏ vào ngày mai. Triệu Lệ Dĩnh đã nỗ lực rất nhiều trong những năm qua, từng bước một từ một vai phụ nhỏ bé vươn lên vị trí hiện tại. Điều đó không hề dễ dàng, nhưng trong ngành này, chăm chỉ là nền tảng, việc giữ gìn hình ảnh và xử lý quan hệ công chúng cũng quan trọng không kém. Tuy danh tiếng của Phùng Thiệu Phong đã được cải thiện, nhưng thành quả vẫn còn hạn chế. Nếu chỉ dựa vào hình tượng người đàn ông tốt, thì khó mà tiến xa được. Tiêu chuẩn kép giữa cư dân mạng, điều thú vị nhất là sự thay đổi trong thái độ của cư dân mạng. Mặc dù cùng vướng phải scandal, Triệu Lệ Dĩnh vẫn bị chỉ trích dữ dội, trong khi Phùng Thiệu Phong lại nhận được sự ủng hộ đông đảo. Sự phân biệt đối xử này phản ánh một số định kiến giới tính. Xã hội đặt ra những tiêu chuẩn cao hơn cho phụ nữ. Việc một người đàn ông đã ly hôn tìm bạn gái mới được coi là bình thường, nhưng khi một người phụ nữ đã ly hôn yêu đương, cô ấy sẽ bị soi xét kỹ lưỡng. Tiêu chuẩn kép này thực sự khá bất công. Điều gì sẽ xảy ra trong tương lai? Thành thật mà nói, không ai biết tương lai của hai người này sẽ ra sao. Tuy danh tiếng của Triệu Lệ Dĩnh hiện tại không mấy tốt đẹp, nhưng kỹ năng nền tảng của cô ấy vẫn còn đó. Nếu cô ấy có thể điều chỉnh lại tư duy và làm lại từ đầu, biết đâu cô ấy sẽ có thể trở lại. Suy cho cùng, giới giải trí luôn đầy rẫy cơ hội để trở lại. Tuy Phùng Thiệu Phong hiện tại đã có chút đồng cảm, nhưng nếu muốn thực sự có chỗ đứng, anh vẫn cần phải tạo ra những tác phẩm hay để tự khẳng định mình. Chỉ dựa vào xây dựng nhân vật thôi là chưa đủ, khán giả cũng không ngốc. Cuối cùng, thời gian sẽ trả lời. Vàng thật không sợ lửa, dù là la hay ngựa, bạn sẽ biết ngay khi dắt nó ra ngoài đi dạo. Sự mặc khải cho chúng ta, sự việc này cũng mang lại nhiều hiểu biết cho người dân thường. Đầu tiên, hãy khiêm tốn, đừng quá phô trương. Vấn đề của Triệu Lệ Dĩnh có lẽ nằm ở chỗ cô ấy quá nổi tiếng, tự đề cao bản thân quá mức. Một khi có chuyện không hay xảy ra, cô ấy sẽ sa ngã thảm hại. Thứ hai, hãy cẩn thận với lời nói của mình. Mặc dù cụm từ "chị ơi" nghe có vẻ mới mẻ, nhưng thực sự không phù hợp để nói ở nơi công cộng. Thứ ba, đừng dễ dàng đứng về phe nào. Ban đầu, cư dân mạng ủng hộ Triệu Lệ Dĩnh rất nhiều, nhưng giờ họ lại đồng cảm với Phùng Thiệu Phong. Kiểu phán đoán cảm tính này thường phản tác dụng. Thứ tư, sự chân thành quan trọng hơn sự hoàn hảo. Phùng Thiệu Phong tuy không hoàn hảo, nhưng sự chân thành của anh đã chạm đến trái tim của biết bao người. Trong thời đại bao bì quá mức này, sự chân thành đã trở thành một thứ hàng hóa khan hiếm. Nói như vậy, tôi thực sự muốn nói với mọi người rằng, khi nói đến ngành giải trí,
Hãy cứ xem và đừng quá nghiêm trọng hóa vấn đề. Người nổi tiếng cũng chỉ là những người bình thường, có điểm mạnh và điểm yếu, thành công và thất bại. Thay vì tốn thời gian phán xét người khác, tốt hơn hết là hãy quan tâm đến cuộc sống của chính mình. Suy cho cùng, sống tốt cuộc sống của chính mình mới là điều quan trọng nhất. Bạn nghĩ sao? Bạn nghĩ gì về sự đảo ngược quan điểm này của dư luận? Hãy thoải mái chia sẻ suy nghĩ của bạn trong phần bình luận. Bạn ủng hộ Triệu Lệ Dĩnh hay Phùng Thiệu Phong? Hay còn chi tiết nào khác về toàn bộ sự việc này mà bạn nghĩ chúng ta chưa để ý?